Bạn nào có thể giải bài này lên giải cho cô. Minh, lên giải cho cô đi. Các em cũng làm đi. Minh, em giỏi lắm. Minh đã làm đúng rồi. Các em kiểm tra coi mình có làm đúng hay không. Nếu sai thì sửa lại. Tôi nói rồi, cái dự án nó sắp phá sản mà ông không nghe. Bây giờ mất hết rồi, ông vừa lòng chưa? Còn bà, cái nhà này bà lo hả? Bếp núc thì không lo, con cái thì không lo chăm sóc, đi chơi lêu lỏng. Tôi chán cái nhà này lắm rồi á, đi vậy đi. Tôi ký rồi đó, giờ tới bà ký đi. Tại sao anh đối xử với mẹ con tôi như vậy? Coi như tôi với bà hết duyên đi, mình chia tay đi. Còn mẹ con tôi thì sao? Ông đúng là một người chồng vô trách nhiệm. Bạn là người cha người mẹ trong video này hay bạn là cậu bé trong video này? Thực tế, video này là một tình huống mà chúng tôi phục dựng lại từ những câu chuyện có thật của những khách hàng của Giang Thanh. Có thể trong tình huống thực tế, câu chuyện mà chúng ta trải qua còn đau buồn hơn, còn căng thẳng hơn và có thể nhiều nước mắt hơn. Đôi khi chúng ta tự hỏi là tại sao chúng ta đã từng là một cô bé cậu bé, học rất tài giỏi và có rất là nhiều thành tích và chúng ta rất là vui cười, rất là đầy hào hứng trong cuộc sống của mình. Nhưng mà bỗng dưng mọi thứ thay đổi, chúng ta tuột dốc, thành tích của chúng ta cũng giảm đi và thậm chí cái niềm vui sống ở trong cuộc sống của chúng ta nó cũng không còn nữa. Thực tế, những tình huống này là những nấc thang hay có thể được gọi là những tổn thương sâu sắc khiến cho chúng ta có những vết thương lòng. Và những vết thương lòng này là những điều mà khiến cho chúng ta thay đổi hành vi của mình, thay đổi cách suy nghĩ của mình hoặc thay đổi những phản ứng, những lời nói của mình đối với những người xung quanh và đối với những sự việc xung quanh. Hãy cùng đi đến gần hơn cái câu chuyện này và cùng phân tích điều gì, suy nghĩ gì đã xảy ra trong cậu bé này nhé. Có thể là mỗi đêm khi cậu bé về vẫn hay được ba mẹ yêu thương, ôm ấp và chiều chuộng. Nhưng một ngày đẹp trời khi cậu ấy về lại bắt gặp tình huống bố mẹ cãi nhau nảy lửa. Có thể đó cũng không phải là lần đầu tiên bố mẹ cãi nhau, nhưng có thể đó là lần đầu tiên bố mẹ cãi nhau nhiều đến thế, gay gắt đến thế. Và một cụm từ đã xuất hiện: ly hôn đi. Khi cụm từ ly hôn đi này xuất hiện trong suy nghĩ và trong tâm trí của một cậu bé thì đó có nghĩa là gì? Có thể cậu ấy cũng chưa hiểu thấu hết được cái chữ ly hôn đi có nghĩa là gì, nhưng đâu đó trong thể hiện cảm xúc của bố mẹ, cậu bé đấy đã biết rằng ba mẹ mình chắc không còn ở bên cạnh nhau nữa và cái hình ảnh gia đình gồm có ba người hạnh phúc sẽ không còn xuất hiện trong cuộc sống của cậu bé nữa. Bởi cậu bé đã quá quen với việc ngày ngày được ba mẹ yêu thương, không phải chỉ có một mình ba, không phải chỉ có một mình mẹ. Nhưng giờ đây, nếu chỉ còn một mình ba thì sẽ ra sao? Mà nếu chỉ còn một mình mẹ thì sẽ ra sao?
hoặc thậm chí nếu cả ba và mẹ đều không còn ở đó nữa mà họ sẽ có những cuộc sống riêng, có gia đình riêng thì sẽ ra sao? Trong tình huống thực tế của một người khách hàng của Giang Thanh, chị có một đứa con trai và con trai của chị chính xác là cậu bé đó. Khi cậu bé trải qua cảnh tượng ba mẹ mình quyết định ly hôn, cậu đã vô cùng đau buồn và cậu đã có một suy nghĩ: liệu mình học giỏi để làm gì nữa đây? Liệu khi mình có những kết quả tuyệt vời, ba mẹ mình có còn cổ vũ chúc mừng cho mình hay không? Hay là lúc đó chỉ còn mỗi một mình thôi? Vậy thì mình học để làm gì nữa? Vậy thì mình cố gắng để làm gì nữa? Và đó có thể cũng là quyết định của rất là nhiều bạn trẻ khi phải chứng kiến, khi phải trải qua những cảnh tượng trên. Có thể kết quả của những cuộc cãi vã đó không phải là ly hôn, nó có thể chỉ là một cuộc cãi vã đơn thuần. Nhưng hãy cứ tưởng tượng suy nghĩ của một bạn trẻ đang lớn, một bạn trẻ đang ở trong độ tuổi teen. Các bạn ấy sẽ nghĩ gì khi nhìn thấy những cảnh tượng đánh nhau hay cãi nhau như vậy? Thế giới của các bạn ấy trước đó có thể là một thế giới màu hồng, hoặc có thể nó cũng không được hồng cho lắm. Nhưng những cãi vã đánh nhau, những cảm xúc tiêu cực đó, nó có thể khiến cho các bạn ấy nhận thức môi trường gia đình sẽ luôn là những tiếng ồn ào, sẽ luôn là những cuộc cãi vã như thế. Và đó cũng có thể là kết luận của các bạn: tôi cảm thấy không được hạnh phúc, tôi cảm thấy không được yêu thương. Nhà là một nơi ồn ào đến như vậy. Đó có thể là những tổn thương mà nhiều người nghĩ ôi, chuyện đó là chuyện bình thường. Nhưng thực tế nó không bình thường, bởi vì não bộ và cơ thể của chúng ta nó là một thực thể được quyết định và được vận hành bởi cảm xúc. Nếu chúng ta có những cái cảm xúc tích cực như là hạnh phúc, như là vui, sướng, hoặc là như là bình an chẳng hạn, thì cơ thể của chúng ta, tất cả các tế bào của chúng ta và não bộ của chúng ta nó sẽ được vận hành ở một trạng thái tối ưu nhất. Bởi vì khi chúng ta sinh ra, chúng ta ở trong trạng thái đó. Thế nhưng nếu như ngày này qua tháng nọ chúng ta phải luôn chứng kiến những cảnh tượng đau buồn như vậy, chúng ta vẫn phải luôn chứng kiến những điều tiêu cực, những cảm xúc tiêu cực như vậy, thì não bộ và cơ thể của chúng ta nó sẽ không còn được đặt để hoặc được vận hành trong một trạng thái tối ưu nhất. Việc giảm thiểu hoặc là tụt dốc trong thành tích học tập cũng chỉ mới là điểm khởi đầu. Có thể ngày này qua tháng nọ, nếu những tổn thương ấy, những đau đớn ấy, những nỗi buồn ấy không được giải tỏa, không được lắng nghe, thì chuyện gì sẽ xảy ra nữa? Thì cậu bé ấy có thể sẽ trở thành một cậu bé có những cái chứng trầm cảm rất nặng nề. Hoặc có thể khi cậu ấy không có một người bạn ở bên cạnh, hoặc cậu bé tự quyết định đóng cửa tâm hồn của mình lại, thì đó có thể cũng sẽ là một cái điểm chấm hết cho một tương lai sáng lạng của cậu bé. Bởi vì lúc này đây, cậu không còn là một người muốn tương tác với tất cả mọi người xung quanh nữa. Không phải chỉ việc lắng nghe, thấu hiểu là đủ. Chúng ta còn phải giúp cho cái cậu bé ấy hoặc giúp cho cái gia đình này hiểu được rằng là cái điều mình có thể làm để luôn luôn giữ cho môi trường tại gia đình của mình luôn bình an, luôn hòa hợp. Và bây giờ Thanh sẽ chia sẻ với các bạn một số điểm mà chúng ta có thể giúp đỡ cho cậu bé để cậu bé có thể trải qua và vượt qua cái cảm xúc này. Thứ nhất, hãy là một người bạn đồng hành với cậu bé. Bởi vì rõ ràng cậu ấy cũng đã chứng kiến những cảnh tượng đau buồn ấy rồi. Thứ hai, hãy luôn luôn lắng nghe và luôn luôn có mặt trong những thời điểm cậu bé cần nhất. Bởi vì có những suy nghĩ, có những quyết định cậu bé đã đưa ra, ví dụ như là tôi không còn muốn học nữa, hoặc tôi học nữa cũng để làm gì, thì đó là những lúc mà cậu bé cần chúng ta phải có mặt tại đó và phải cho cậu bé biết những câu chuyện của những cô bé cậu bé khác có những hoàn cảnh còn éo le hơn, còn ngặt nghèo hơn mà cô bé cậu bé ấy vẫn có thể vượt qua. Đó là những câu chuyện mà chúng ta cũng có thể kể. Nhưng nếu giả sử chúng ta không có những câu chuyện đấy thì phải làm sao bây giờ?
chúng ta hãy là những người lắng nghe và cho cậu bé biết rằng là tương lai còn có thể sáng lạng hơn nữa, còn có thể là một tương lai tốt đẹp, bởi vì ngày hôm nay chính là khởi đầu của ngày mai. Ngày hôm nay chính là điểm bắt đầu để chúng ta có một tương lai tốt đẹp. Quá khứ tạo ra những gì chúng ta có được ngày hôm nay, và ngày hôm nay tạo ra những gì chúng ta có được trong tương lai. Vậy thì chúng ta muốn tương lai của chúng ta như thế nào? Cậu bé ấy đang cần chúng ta cho cậu bé những thông điệp như vậy. Đó chính là giúp cho cậu bé hiểu được rằng bản thân mình có những điều tuyệt vời gì, có những điều độc đáo gì, và bản thân mình có thể làm được những gì, có thể có tầm quan trọng như thế nào trong gia đình. Bởi vì chính cậu bé chính là cái mối dây liên kết vô hình giữa bố và mẹ, chính là tạo ra những cái hoạt động chung giữa ba mẹ và con cái, gửi đến cho nhau những lời lẽ yêu thương, những từ ngữ tích cực như là con rất là tuyệt vời, con có thể làm được bất kỳ một điều gì, con là một người quan trọng trong cuộc đời của bố mẹ, con có thể thực hiện được tất cả những ước mơ của con, và bất kỳ điều gì xảy ra trên hành trình của con vẫn sẽ luôn có bố mẹ ở đây. Dù cho bố mẹ có đưa ra quyết định là tiếp tục hay không tiếp tục nữa, thì bố mẹ vẫn có thể luôn là những người bạn đồng hành của con bất kỳ khi nào con cần. Đó có thể là một sự động viên vô cùng to lớn với cậu bé. Nhưng cái điều quan trọng nhất đó là chúng ta giúp cho cậu bé hiểu được rằng có bất kỳ xích mích hay bất kỳ một va chạm nào đó trong nhà thì nó cũng là một chuyện có thể xảy ra, bởi vì những xích mích kia mới có thể giúp cho chúng ta hiểu nhau hơn. Có thể chúng ta ngay trong thời điểm này là một cầu nối giúp cho ba và mẹ của mình xích lại gần hơn, và cũng có thể ba mẹ của chúng ta là người cần được giúp đỡ, cần được lắng nghe và cần được giải quyết vấn đề cũng như chúng ta vậy. Thì hãy luôn đối mặt với tất cả những tình huống trong một sự bình tĩnh, rằng là rồi cũng sẽ có giải pháp cho tất cả những vấn đề này. Nếu giả sử chúng ta là người cha người mẹ trong video này, thì thực tế những xích mích, những tranh cãi của chúng ta có thể không phải đến mức là ly hôn, có thể nó chỉ dừng lại ở những xung đột hàng ngày. Thì hãy lưu ý rằng những bạn trẻ của chúng ta đang ở trong tuổi lớn, các bạn ấy vẫn luôn quan sát và vẫn luôn lấy những cái tương tác đó trở thành những niềm tin trong tương lai của mình. Lấy ví dụ trong trường hợp vừa rồi, nếu như ba mẹ luôn luôn có những cái tranh cãi rằng là tại anh không mang tiền về nhà, tại em không chịu lau dọn nhà cửa chẳng hạn, và điều đó cũng chính là cái điều khiến cho các bạn có thể có được những cái tình huống tương tự trong tương lai. Tại vì não bộ của chúng ta, vô thức của chúng ta và cơ thể của chúng ta, nó luôn luôn được gắn những điều kiện và luôn luôn được cài đặt bởi những hình ảnh đầy cảm xúc. Nếu như trong những tình huống đó có những cảm xúc tiêu cực xảy ra, thì cái cơ thể, cái não bộ của chúng ta sẽ ghi nhận điều đó là một thông điệp rằng cuộc đời của tôi là như vậy, tương lai của tôi có thể là như vậy. Đó chính là lý do tại sao nếu như các anh chị muốn xây dựng cho con mình những niềm tin tích cực như là tôi có một gia đình tuyệt vời, tôi có một gia đình đầm ấm, hoặc một người cha là một người gương mẫu, là một người luôn biết yêu thương gia đình, hoặc một người mẹ là một người biết chăm sóc, và một người mẹ rất là đảm đang, vẫn có một cái công việc thành đạt nhưng về nhà vẫn là một người mẹ tuyệt vời, thì chúng ta hãy nỗ lực trở thành những tấm gương như vậy và hãy truyền đạt cho con những điều tuyệt vời về một người cha, về một người mẹ và về một gia đình. Và cái điều đó sẽ được thể hiện một cách đơn giản qua cái cách hành xử của chúng ta tại nhà. Và dù cho quyết định của chúng ta có là gì thì hãy giúp cho hình ảnh của mình trong mắt con sẽ là những hình ảnh tươi đẹp nhất. Và nói đây thì nếu như các bạn là những bạn trẻ hoặc là cái nhân vật cậu bé trong video, thì chúng ta hãy hiểu rằng tất cả những gì chúng ta suy nghĩ, tất cả những niềm tin mà chúng ta có về một gia đình hay về bất kỳ điều gì, nó vẫn luôn luôn được tạo ra bởi những tình huống đầy cảm xúc trong quá khứ. Và những tình huống này
nó vô tình có thể là tiêu cực và vô tình có thể là tích cực. Nếu như những tình huống tích cực ấy xảy ra, nếu những tình huống ấy có những cảm xúc vui vẻ và những suy nghĩ, những kết luận của chúng ta là tích cực. Lấy ví dụ như là chúng ta có một cái tình huống ở trong gia đình khi ba mẹ chúng ta cãi nhau, nhưng chúng ta lại suy nghĩ rằng đó cũng chỉ là một cái cuộc tranh luận của bố mẹ thôi, và bố mẹ mình cũng có thể tìm ra giải pháp, và chúng ta có thể là cầu nối giúp cho cả bố lẫn mẹ đi đến được một cái kết luận tuyệt vời, và nhờ có chúng ta nên bố mẹ sẽ luôn luôn yêu thương lẫn nhau. Nếu đó chính là kết luận của chúng ta thì bố mẹ mình hay bản thân mình đều sẽ có những cái kỷ niệm tươi đẹp cùng nhau. Và bản thân chúng ta, khi chúng ta có kết luận đó thì suy nghĩ, tâm trí và cơ thể của chúng ta sẽ giúp cho chúng ta luôn luôn ở trong trạng thái tích cực, và rồi những điều tích cực lại đến với chúng ta. Bởi vì các bạn cứ tưởng tượng chúng ta giống như một cái radio vậy, và chúng ta luôn luôn phát ra những tần sóng. Bởi vì sâu bên trong cơ thể của chúng ta luôn có một cái nguồn điện, và cái nguồn điện đó được phát ra từ trái tim của chúng ta, từ toàn bộ cơ thể của chúng ta. Và nếu chúng ta luôn ở trong trạng thái tích cực thì những điều tích cực sẽ luôn lại đến với chúng ta. Những khoảnh khắc hạnh phúc sẽ lại đến với chúng ta. Và cái điều này dẫn dắt cho Thanh nói đến cái điểm cuối cùng là hãy luôn cho phép suy nghĩ và những lời nói, những hành động của chúng ta là những lời lẽ tích cực, là những điều tích cực. Lấy ví dụ là nếu như chúng ta mong muốn có một gia đình hạnh phúc, chúng ta mong muốn có một thành tích học tập tốt, thì hãy nói đối với bản thân mình những lời lẽ như là tôi là một đứa con ngoan, tôi có một gia đình hạnh phúc. Hoặc không cần thiết phải nói là tôi là một đứa con ngoan, tôi có một gia đình hạnh phúc. Bạn có thể nói rằng là tôi luôn luôn được sống trong một gia đình hạnh phúc, mọi người luôn đoàn kết yêu thương nhau, và chúng tôi luôn có những chuyến đi chơi rất là tuyệt vời. Hãy nói ra những điều mình muốn. Hoặc là tôi có một cái bảng thành tích tốt, và thầy cô luôn yêu thương tôi, luôn khen ngợi tôi, và vì vậy thầy cô luôn tin tưởng những điều mà tôi làm, ba mẹ luôn đồng ý với những điều tôi làm, chẳng hạn như vậy. Hoặc là có một tương lai sáng lạng, tôi đang bước đi trên hành trình đi đến thành công của mình, chẳng hạn như vậy. Và đây cũng chính là một số những điểm chia sẻ cơ bản và đơn giản nhất mà chúng ta có thể thực hiện. Tuy nhiên, Thanh cũng muốn nhắn nhủ đến cho chúng ta một điều rằng trong thực tế có thể tình huống của chúng ta còn căng thẳng hơn, hoặc là cái mức độ lặp đi lặp lại của nó nhiều hơn. Thì vì những cái mức độ nghiêm trọng của vấn đề có thể khác nhau, cho nên cái tính tác động của nó ảnh hưởng tới tâm lý và ảnh hưởng đến cơ thể, đến những cái hành vi biểu hiện ở bên ngoài của chúng ta còn có thể nhiều hơn nữa. Cho nên cái cách mà chúng ta có thể giúp các bạn trong những tình huống này, hoặc các bạn mà những người có cái tác động sâu sắc từ những cái tổn thương trong gia đình từ nhỏ đến lớn, cái cách mà chúng ta có thể giúp các bạn là cái sự hỗ trợ chuyên nghiệp từ những cái người tư vấn tâm lý, những cái chuyên gia tư vấn tâm lý, hoặc là từ một người có những cái kỹ thuật để giúp cho chúng ta đi vào sâu bên trong, giúp cho chúng ta hiểu được rằng là cái giao tiếp của chúng ta, quyết định của chúng ta vào những thời điểm đó là gì, và chúng ta có thể thực hiện những cái quy trình để hàn gắn lại, để làm hòa lại với chính con người của mình và với những người thân xung quanh, hoặc là đưa cho chúng ta một cái nhìn rộng hơn, lớn hơn về cuộc sống của mình, về tương lai của mình. Và cái sự tác động này cần phải được thực hiện một cách chuyên nghiệp và một cách thư thái và hòa hợp với chính bản thân cái người gặp vấn đề, hoặc với chính gia đình của bạn ấy. Và sự hỗ trợ chuyên nghiệp này các anh chị có thể tìm hiểu thêm ở trong website của chúng tôi, hoặc là các anh chị có thể tìm hiểu bằng cách comment ở bên dưới cái video này, và từ đó thì Thanh cũng có thể trả lời các anh chị, hoặc là chúng tôi có thể đưa đến cho các anh chị cái sự hỗ trợ tốt nhất. Hẹn gặp lại các anh chị trong những video sau, và chúc cho chúng ta sẽ luôn luôn có những tiếng cười trong gia đình. Bye bye.